Bà ơi, bà đây rồi à? Bà vừa thấy cháu đang chăm sóc động vật à? À vâng. Trời này rông rồi à? Trời này nhìn lắm rồi. Bà ơi, vết thương của bà hôm qua cho bọc chắc hôm nay nó cũng khỏi rồi đấy. Nó cũng se hết miệng rồi, bà tháo ra cho nó khô miệng ạ. Nhưng khỏi rồi cháu ạ. Hôm qua bà bọc để đỡ bụi nó bay vào cái chỗ vết thẹo thôi. À vâng. Giờ da non nó hay bám bụi lắm đấy cháu ạ. À vâng ạ. À bà ơi, hay là bây giờ cháu lấy cháo cho bà ăn nhá. Sáng ngày có dậy sớm cho nó cháo ở bếp kìa. Bà vừa mới dậy chưa đói đâu cháu ạ. Lúc nữa lúc nào đấy bà khác tự lấy ăn. À vâng ạ. Hôm nay cháu có đi thu hoạch gì không? À dạ, hôm nay cháu đang dự tính là đi rừng một chuyến mà lâu rồi cháu không đi rừng rồi. Cháu ơi, dạ. Hôm nay bà thấy nhiều cơn mây lắm. Cháu đi rừng bà chỉ sợ trời mưa to. Hay hôm nay nghỉ một hôm? À không sao đâu bà. Cháu đi rừng nếu mà trời mưa cháu không biết tìm cho chú bà.
Với lại lâu rồi cháu cũng không đi rừng, với thảo dược của cháu cũng sắp hết rồi. Cháu muốn đi rừng lấy một ít thảo dược về hai bà cháu mình đun uống bà. Vâng. Bà thì là bà nhớ ăn cháo bà nhá. Rồi uống ăn cháo xong bà uống thuốc vào. Uống nốt ngày hôm nay chắc là đủ đấy bà. Cháu đi rừng thì cháu tự đi sớm đi sớm về sớm. À vâng ạ. Thế thì cháu đang bây giờ cháu chuẩn bị cháu đi đây. Thì là bà nhớ ăn cháo uống thuốc vào bà nhá. Cháu đi đây bà. Bà ơi, bà nhà nhá, cháu đi rừng đây. Vâng. Cháu đi nhớ rồi muối nhé. À vâng ạ. Cháu đi rừng cẩn thận nhé cháu nhé. À vâng ạ. Bà ở nhà nhé. Cháu đi chắc một lúc cháu về thôi. Vâng. Như này thì như này nó thật tuyệt. Nên là mình cũng đã tiền ăn cái bà ăn mình nữa này. Nó tụt rất là nhiều. Cái tụt nó rất là nhiều.
ra để bà quét nhà nào. Bác ơi, cháu về rồi. Cháu về rồi. À vâng ạ. Trời mưa to thế này cháu có hái được không? Dạ trời mưa to cháu hái được các bạn. Nhưng mà cháu bắt được đứa ốc ngon lắm ạ. Bà xuống đây mà xem có ngon không ạ? Bà cứ xem. Ốc này ăn lên thuốc đấy cháu ạ. Để bà xem con to không nào? Con to nhỉ. Ốc này ăn ngon lắm cháu ạ. À vâng ạ. Hôm nay cháu sẽ nấu món chuối ốc nấu với đậu phụ với chuối tiêu. Còn một món nữa là ốc xào xả ớt bà ạ. Cháu về cháu đi qua chợ cháu cũng mua hết đồ rồi bà ạ. Bây giờ chỉ còn sắn nấu thôi. Vâng ạ. Thôi bây giờ bà lên trên bàn nghỉ tích. Hôm nay bà cũng làm cho cháu nhiều việc rồi. Để bây giờ cháu nấu món ốc này để tối hai bà cháu mình ăn bà nhé. Bây giờ bà lên trên bàn ngồi đi ạ.
Chặt tiếp cái đó. Quá ơi trời lại mưa rồi. Đây quá. Mưa có một ngày đến là lại mưa to.
Bà có điện cho cháu à? Vâng.
Bà ơi, bà đi rửa tay thì ăn cơm, cơm chín rồi. Thơm quá cháu nhỉ? Vâng ạ, món này ngon lắm bà. Nhìn ngon rồi bạn nhỉ? Thế để cháu cũng bê nồi cơm đi đây. Cho dân nấu khéo thế, nhìn món gì cũng thấy ngon. Chín rồi bạn. Cháu nấu món nào cũng thấy ngon. À vâng ạ. Đây bà ăn cơm bà ơi. Cháu Vicky, lúc đi, nó ngoại đi. Đây bà ấy. Bà ăn cơm đi. Cháu lấy cho Vicky con ạ. cháu Vâng ạ, bà ăn đi ạ. Bà ăn đi. ăn cơm cháu. Vâng ạ, cháu lên.
Ngon không bà? Ngon lắm cháu ạ. À vâng. Ngon rồi bà nhỉ. Bán đi. Món này ngon. Vâng ạ. Món nào ngon. Ngon bà. Tay thế. Bà phải ăn nhiều rồi nhá. À Lucky, đây, cơm. Cơm ạ. Đây bên này. Ăn đi. Cháu mới bàn cơm ạ. Ngon rồi bạn nhỉ. Để bán đi. Ốc nấu khí đậu này ngon rồi bạn nhỉ. Ăn đi bà ơi. Ăn đi. Ăn nhiều à. Ăn phải món xào này nữa này. Ngon thật đấy. Ốc này hôm nay cháu đi nhặt có sao không? Dạ cũng xa bà. Hôm nay cháu đi lên rừng cháu đi đấy cháu được sáng giống bà ấy. Nhưng bà đi lên đấy tự nhiên trời mưa to quá bà. May cháu tìm được một cái hang có chú mưa. Trong khi chú mưa cháu thấy ốc ở cái khu con vực đấy nhiều lắm bà. Nên cháu nghĩ là bắt về hai bà cháu mình ăn chỗ này. Ngon, ăn ngon thế thì cháu. Vâng ạ, công nhận ngon thật đấy. Ăn đi bà. Bà ăn đi. Các chị. À, bà ơi, sáng nay ở đây mưa to không ạ? Ở đây mưa to lắm cháu ạ. Bà lo cháu chứ mưa to ướt hết. Hôm nay mà không có gang đấy là khả năng cháu cũng bị ướt hết đấy bà. Bán nhiều rồi nhá bà nhá. Không phải nấu khí đậu hợp để bà nhỉ? Ăn ngon. Nấu về chuối đậu ngon thì sao nhỉ? Ngọt. Ngọt. Ngon này bà ăn nhiều lắm. Đây là đi chán. Qua hết cái